Thưa quý vị và các bạn, phải chăng những vần thơ của tác giả Lương Khắc Thanh giàu nhạc điệu, giàu sức biểu cảm để tác phẩm của anh gợi nên những nguồn cảm hứng cho các nhạc sĩ viết thành ca khúc? Đã có hơn 10 bài hát phổ thơ Lương Khắc Thanh như bài Vào chùa của nhạc sĩ Hồ Hữu Thới, bài Mẹ ơi của nhạc sĩ Hoàng Thành, bài Đón em về của nhạc sĩ Lê Hàm, bài Lá thư chuông bồn của Lê Anh Tuyên, vân vân. Trong chương trình tác phẩm mới ngày hôm nay, chúng tôi xin được giới thiệu đến quý vị ca khúc Trăng Thành Vinh với sự phối hợp thơ nhạc Lương Khắc Thanh và Ngọc An. Trăng tròn em lặng lẽ phía sau thời con gái, người xa rồi xa mãi, người ơi xa rồi xa mãi, đến bây giờ còn xa. Mây trôi trăng nhạt trăng nhòa, gió lay gió anh trong gió, lang thang tìm em trong mưa. Vinh Thành Vinh, còn anh còn em, Vinh còn em còn anh, mưa tạnh mây tan cho vầng trăng tỏ. Miên man hồn anh trong gió, lang thang tìm em trong mưa. Miên man hồn anh trong gió, lang thang tìm em trong mưa. Những nốt nhạc đầu tiên dịu dàng nhẹ nhàng tự như ánh trăng đêm đang hiện lên trong trí tưởng tượng của người lắng nghe ca khúc. Chỉ những nét nhạc mở đầu ấy thôi đã gợi lên trong chúng ta một nỗi buồn man mác. Một nỗi buồn để cho đất trời, để cho cuộc sống này trở nên hữu tình, sâu lắng hơn. Giữa cuộc sống bộn bề hôm nay, giữa nhịp sống gấp gáp thời hiện đại, những câu ca mênh mang, bồng bềnh như níu chân người bước chậm hơn, như dù lòng người lắng lại để cùng nghĩ suy và cảm nhận được những nét đẹp xung quanh mình. Độ trăng tròn em lặng lẽ phía sau thời con gái, người xa rồi xa mãi, người ơi xa rồi xa mãi, đến bây giờ còn xa. Mây trôi trăng nhạt trăng nhòa, mưa rơi trên đường phố nhỏ, miên man hồn anh trong gió, lang thang tìm em trong mưa. Tên ca khúc là Trăng Thành Vinh, nhưng ánh trăng trong ca khúc chỉ thấp thoáng như hình bóng của nhân vật anh trữ tình. Trăng chỉ là một cái cớ, là không gian mờ ảo để người nghệ sĩ ru lòng mình với nỗi nhớ, với khát khao gặp gỡ giữa anh và em. Nhưng rồi rốt cục, anh và em cũng chỉ là những hình bóng mờ ảo, nhạt nhòa như ánh trăng kia thôi. Cũng chỉ là nhịp cầu nối để tác giả nói tới một điều cụ thể hơn, nói tới một điều mãi mãi tồn tại giữa cuộc đời này. Đó là vẻ đẹp sẽ còn mãi với thời gian, dẫu cuộc sống có đổi thay, dẫu lịch sử có biến thiên. Bài thơ Trăng Thành Vinh ra đời trong
hoàn cảnh là một cái tâm trạng là xao xuyến sau chiến tranh, anh em quân nhân trở về thì có những sự thay đổi, thậm chí có những sự mất mát ở tiền tuyến đã đành, nhưng hậu phương cũng có những cái vô thường. Những dầu sao thì lịch sử biến thiên vô thường, nhưng Thành Vinh còn néo lại những tình cảm đẹp, những cái đẹp tròn trình, đó là hình tượng vầng trăng Thành Vinh. Với nhà thơ Lương Khắc Thanh, tôi rất cảm tình về cái bài thơ này. Bài thơ này bài thơ rất tốt, lời rất đẹp, rất hay mà rất hợp tâm trạng thôi. Chất liệu bài này thì nhạc nhẹ thôi, nó về cái giai điệu nhạc nhẹ và nhịp phái bổn. Bài hát viết về Thành Vinh mà không một tên phố, tên đường, không một dáng nét đô thị cụ thể nào. Người nghệ sĩ đã phác họa thành phố yêu thương của mình bằng những đường nét của xúc cảm, bằng những rung động của lòng mình. Đó là một thành phố thoáng buồn, mơ màng và trữ tình đến nao lòng. Đây là một Thành Vinh khá mới mẻ trong ánh nhìn của nhà thơ cũng như nhạc sĩ. Bởi từ trước tới nay, Vinh hiện lên trong các ca khúc vẫn thường là một thành phố đỏ anh hùng, là một thành phố trẻ đang vươn lên mạnh mẽ, là Vinh rực rỡ muôn hoa. Và hôm nay, Vinh đã được khoác lên mình một sắc màu mới qua lăng kính của Lương Khắc Thanh và Ngọc An. Nhưng mà riêng bài hát này thì nhờ cái chất thơ, nhờ cái văn của thơ, có những cái đặc biệt của người viết, đó là điệp, tôi gọi là điệp từ, linh đinh, rồi là lang thang, vân vân. Thì tất cả những cái điệp từ này á, thì trong văn học người ta nghe xong người ta có cảm giác là nó có cái gì man mác và có cái gì xa xăm, nhưng đồng thời có cái gì êm dịu. Anh trong
Ánh trăng chỉ thấp thoáng ẩn hiện, Thành Vinh chỉ một đôi lần được nhắc đến. Vậy nhưng khi ca khúc khép lại, ngỡ như chúng ta vẫn đang ngập chìm trong ánh trăng, vẫn đang đi giữa Thành Vinh man mác mộng mơ. Dường như đó là dư vị của nét nhạc đượm buồn, là dư vị của sự mơ màng trong hình ảnh, trong lời ca. Và đó cũng chính là điều khiến cho bài hát Trăng Thành Vinh đọng lại trong lòng người thưởng thức. Những người thực hiện chương trình tác phẩm mới hy vọng rằng đã giới thiệu đến quý vị một ca khúc đáng nhớ. Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.